Chào các bạn. Video trước mình đã hướng dẫn các bạn tháo một dây cuốn xếp ra ngoài rồi. Video này hướng dẫn bạn tiếp tháo một dây cuốn sóng còn lại. Các bạn thấy mình đang tháo toàn bộ cái cách điện của lớp giữa sóng và xếp ra, và sau đó tiếp tục lấy mẫu cái bộ dây cuốn sóng này. Phần trên thì đã tháo hết rồi các bạn, còn phần dưới thôi, và cái cạnh bằng có băng dính vàng kia là cạnh trên của sóng các bạn. Bây giờ tôi đang lấy cách điện lớp ở đầu phía cuối tua to đó, lấy ra thì mới tháo được cái cạnh dưới ra các bạn. Cạnh dưới của nó tức là phải nằm dưới cạnh chờ đó các bạn. Ước dây quấn của nó là 13 bối dây, thì cạnh chờ của nó là từ 1 đến 12. Đấy. Tôi đang nâng cái cạnh dưới lên để lấy dấu cạnh dưới và phần chân trên cổ góp cạnh dưới. Cái phần cạnh trên của sóng và toàn bộ lớp xếp ở bên trong ấy. Hai video trước tôi đã chia sẻ các bạn rồi. Phần còn lại, phần này là phần cuối cùng. Ta lấy mẫu nốt cái cạnh dưới của bộ dây cuốn sóng cái nào là xong, và tháo hết cái bộ dây ra là xong. Mình phải chia sẻ các bạn từng bước một để các bạn nắm được từng bước khi tháo dỡ lấy mẫu. Nó có thể là dài nhưng các bạn nên xem hết, các bạn sẽ hiểu được cách làm chi tiết tốt nhất. Đấy, những cạnh này là cạnh chờ. Cạnh trên đã đánh dấu cái SC với cuối kia, trắng trắng đó, là cạnh trên đấy, cạnh dưới thôi. Rồi, cạnh dưới nó sẽ đi xuống phía dưới. Đấy, cạnh trên là cái bằng vàng đấy, đánh dấu chữ SC cạnh trên đó. Một lần theo cái đầu với dây sang phía này sẽ là cạnh dưới. Đấy, đánh dấu cạnh dưới rồi đấy. Đấy, chính nó vào đó. Đánh dấu chấm để cho các bạn phân biệt thấy, biết được cái vị trí của nó. Và khi đánh dấu cạnh dưới là đánh dấu phía đầu giáp của góc, còn đầu này ta lần xuống dưới. Đấy, cái bộ dây nó bước dây đến đó. Bước dây của nó là từ 1 đến 13 đấy các bạn. Đấy, tính là đó đấy. Và quy định của tôi là phía cổ góp là đánh dấu cạnh dưới, phía xa cổ góp đây là cạnh trên. Và khi thế khi nhìn vào đánh dấu ta biết nhà cạnh nào cạnh trên thì nào cạnh dưới. Đấy, S này là S cạnh dưới, sóng cạnh dưới. Nó tỉ mẩn từng bước như thế đó các bạn. Vì nó đen nên tôi bôi trắng ra các bạn nhìn thấy được phân biệt rồi. Rất dễ. Đấy, đánh dấu cạnh dưới nhá. Và từ đây ta sẽ lần ra phía cổ góp. Đấy. Cạnh trên này băng dây vàng đó. Là bước đến đấy. Đấy. Thế là các bạn nhìn rõ nha, đúng không? Đấy. Và từ đây ta lần ra cổ góp rồi. Ta sẽ nâng lên và đánh dấu ở phía cổ góp, thế là xong. Đấy. Nó để cho nó khỏi nhầm, nó phải tách nâng hẳn lên thì cho nó chắc chắn, nhìn nó dễ, chính xác luôn. Tôi đang nâng cái cạnh dưới lên để các bạn nhìn thấy nha. Nâng lên này sau ta lấy dấu ra cổ góp là chính xác nhất. Trông nó vậy thế nhưng từng bước lấy mẫu của nó cũng khá phức tạp và phải cẩn thận từng bước rồi. Đấy.
5 chân đánh dấu vạch đấy nó rõ. Đấy, 5 chân rõ ràng các bạn. Đấy. Xong từ đó ta lại đánh dấu ra phía ngoài của góp này cho nó chuẩn. Mình nâng thế thì không là mình nhìn nó sẽ không bị nhầm lẫn. Các bạn đừng chủ quan nhé, rất nhiều người khi quá trình lấy mẫu là bị nhầm đấy. Mà nó sai một phiến là coi như hỏng luôn. Không những đánh dấu ở phía trong, người ta còn đánh dấu ở phía đầu ngoài của góc. Đấy. Đây đánh ra phía ngoài có nghĩa là cạnh này cạnh dưới. Đây chính là cạnh dưới của sóng. Và để nó không nhầm nữa đấy, đấy con tu đóng dấu tiếp vào đó. Đấy. Và khi nhìn cổ góp ta biết cái chân này chắc chắn là chân dưới. Đây là quy ước trong nghề, khi mà lấy mẫu người ta đóng theo đúng cái quy định như vậy để dễ phân biệt. Ta làm không thừa đâu các bạn. Lấy dấu càng kỹ cẩn thận bao nhiêu thì chúng ta làm sau chắc ăn bấy nhiêu, không bao giờ phải sai sót, để đảm bảo khi quá trình làm là chính xác luôn. Đấy là cách làm của tôi đó các bạn. Rất nhiều năm rồi, mấy chục năm rồi tôi vẫn cứ làm như thế, hơn 40 năm rồi các bạn, từ năm 1977 đến giờ. Đồng thời đánh dấu bút xóa luôn, nó ăn vào cái chỗ vết mình đóng. Giả sử nó có mất cái phần trên thì vẫn ngấm dưới vẫn còn nốt đánh dấu của con tu. Còn ta đó nữa, ta ghi luôn chữ SC ở bên mặt đầu ấy. Đấy, cái SC đó. Để khi mà ta muốn cần tìm trong quá trình mình làm xoay lại nó nhanh, không mất thì giờ. Bây giờ tôi tháo cái cạnh dưới này lên, các bạn xem tôi tháo nha. Tháo nó cũng như tháo cạnh thép thôi. Nói chung cái khâu lấy mẫu cạnh sóng này gần như xong rồi đó. Chỉ đánh dấu trên cổ, đánh dấu trên lõi sắt, rồi tháo con dây ra là thế là ok. Tôi đang làm trong nhà xưởng nên tiếng ồn các bạn thông cảm nhá. Đấy, các bạn lưu ý nhé. Cạnh dưới đánh về phía gần cổ góp. Cái SC các bạn đang nhìn thấy là phía trước mặt đó. Tôi đang nâng cái cạnh dưới này ra. Ta phải nôi hết cái nan cạnh dưới này ra thì sẽ nôi được bối dây sóng ra ngoài các bạn. Nó cũng khá khó các bạn nha. Phải lấy cái nan giữa ra trước. Đó, dùng cầy nâng lên. Nâng lên rồi phải dùng cầy đóng các bạn. Nôi nan giữa rồi ta lại phải dùng dao và dùng cái nách để nách cách điện hai bên nó rãnh ra thì nôi được lên hết một cách dễ dàng. Đấy, nó ra rồi đó. Nói chung với dây sóng xếp thì cái nan đầu tiên nếu giữa ra là khó nhất, còn sau sẽ dễ thôi. Đấy, sau ra rất là dễ dàng. Tôi làm thật chậm để các bạn xem thấy cái cách tôi làm. Đấy, tôi lấy được bối dây sóng rồi các bạn. Đấy. Đấy, hình thù với dây sóng này đó. Đây, phía đầu cuối cuộn dây đó. Đây ở phía cổ góp, hai chân nó xòe hai bên. Có dây sóng thì nó xòe hai bên, xếp nó hai bên cụp vào. Đấy. Bối dây sóng đó. Và đây bối dây đầu tiên chúng ta tháo ra, và sau ta cứ thế này vẫn tiếp tục tháo cho đến hết là xong. Mẫu ta lấy xong rồi và cứ thế tháo dây thôi. Bây giờ các bạn xem tôi tháo cái bộ dây sóng cạnh dưới ra các bạn nhé. Sắp xong rồi đó. Tôi tua nhanh để các bạn nhìn cho nó đỡ bị sốt ruột. Bước công việc vẫn phải qua cái khâu này nên mình vẫn phải chia sẻ. Và rất mong là các bạn theo dõi thật chi tiết thì các bạn sẽ biết cách tôi làm.
Thì riêng phần lấy mẫu bộ dây nó phải mất 3 video các bạn. Video đầu tiên là lấy cạnh sóng trên, video thứ hai là lấy bộ dây xếp ra, video thứ ba là video này là tháo cạnh dưới của sóng ra. Đấy. Các bạn nhớ, và trong quá trình các bạn muốn xem cho hiểu chi tiết thì bạn nên xem cả những video trước và video sau cho nó một cách nó đúng logic, thì các bạn sẽ biết cách làm từ đầu đến cuối của một cái máy hoàn chỉnh. Và mình sẽ chia sẻ toàn bộ các bước làm hoàn chỉnh cái động cơ điện một chiều cho đến khi xong thành một cái máy lắp ráp và có thể chạy thử được các bạn nhé. Nên các bạn cố gắng theo dõi các video tiếp theo nữa, đừng để bỏ sót thì các bạn sẽ có thể khó hiểu. Nhưng chúng xem hết thì các bạn sẽ hiểu được hết một cách rất tường tận. Cái tháo vào dây cuốn sóng thì nó lấy mẫu như thế thì lấy tháo ra, nó cứ tuần tự vậy thôi. Và tháo ra đến đâu thì dùng dây đồng buộc cố định mối dây này các bạn nhé. Mình mối dây này sau này sử dụng lại. Đây, toàn bộ các mối dây tôi tháo ra ngoài đây. Những mối dây này với mối dây sóng thôi, mối dây xếp thì đã tháo ra trước, cất đi rồi. Mối dây sau đó người ta sẽ bỏ cách điện đi và ta làm cái điện mới là sử dụng lại hoàn toàn ok. Toàn bộ dây nó tháo hết rồi. Đây, cạnh công nhân đấy, bên trái tôi là cạnh trên của cạnh xếp, bên tay phải tôi phía trước mặt đấy là cạnh dưới của xếp. Bước của xếp là từ 1 đến 12. Rồi tay phải phía của góc bạn thấy đấy. Đây. Cái này là chân của lớp trên, 1, 2, 3, 5 chân lớp trên. Còn chân bên lớp dưới của nó sẽ đi ở bên phải này. Đi này, 1, 2, 3, 4, 5. Đây là chân lớp dưới. Đấy. Đây là cạnh xếp nhá. Đây là dấu của xếp. Giờ chuyển sang sóng nhá. Rồi. Đây là cạnh sóng dưới này. Đó xem nhé. Đấy. Sóng từ sóng dưới bên đây này. Đấy. Và đây là sóng trên. Đây sẽ là cạnh sóng dưới đánh dấu chữ S dưới. Và đây S ở trên. Bước của dứt sóng là 1 đến 13. Rồi. Từ 1 đến 13. Và chúng ta xem cái cổ góc của nó nhé, chân góc của nó. Đây. Cạnh dưới của sóng này. Chân của sóng nó ra đây. Đây, đánh dấu đây. Đây. 1, 2, 3, 4, 5. Đấy. Đây. Nó đi từ bên đây. Đây, sóng dưới nhá. Còn sóng trên thì các bạn xem này. Đây, sóng trên đây. Đây. Trên. Đây, sóng ở cổ này. Nó đi ở bên đây, bên đây. Đấy. Tôi đánh dấu rồi. Đấy. 1, 2, 3, 4, 5. Bước của cạnh sóng từ 1 đến 13. Bước của cái cổ góp này là 200, toàn bộ cổ góp là 230 phiến. Bước góp là từ 1 đến 116. Tức là bước 115 nhưng từ 1 đến 116 là bước của cái dây sóng. Bước góp, bước cái cổ góp đấy. Thế thôi. Thế toàn bộ cái phản ứng tôi đã tháo hết dây ra các bạn ạ. Sau khi bộ dây đã được tháo hết ra như này rồi thì người ta tiến hành vệ sinh hết toàn bộ cái giấy cách điện ở trong rãnh, hết sạch sơn ở trong rãnh. Đồng thời là tiến hành làm hàn nối các cái bộ dây bị nổ, rồi bóc bỏ phần cách điện cũ của bộ dây cũ, băng hoàn chỉnh tất cả các cái
với dây cũ, phục hồi cách điện thành cách điện mới hết và tiến hành lắp ráp hoàn chỉnh cuộn dây vào máy sắt, hàn, sơn, sấy, lắp đặt chạy thử là hoàn chỉnh. Sau video này tôi sẽ chia sẻ video tiếp theo, chính là xử lý bộ dây tháo ra, bỏ cách điện, rồi hàn nối cũng như là băng cách điện cuộn dây. Quý vị các bạn hãy xem video tiếp theo các bạn nhé. Nếu các bạn có ý muốn học và làm được động cơ điện một chiều thì đừng bỏ qua video nào các bạn nhé. Xin cảm ơn các bạn đã theo dõi video của tôi. Quý vị các bạn hãy ủng hộ tôi bằng cách đăng ký kênh, like và chia sẻ cho những người cùng xem. Và đừng quên nhấn vào nút chuông để nhận được thông báo mới nhất video của tôi khi đăng lên các bạn nhé. Xin cảm ơn các bạn.